Những người mà đã chích thuốc ngừa Pfizer và Moderna đã được báo cho biết có thể chích thêm một cái booster kế tiếp. Và có lẽ là những nhà chức trách sẽ nói những người mà chích thuốc ngừa của J&J Johnson Johnson cũng cần thêm một cái booster nữa. Nếu FDA mà cho cái đèn xanh về cái chuyện chích booster, có lẽ là vào tháng tới sẽ được chích thuốc ngừa booster. Những người trong healthcare và những người trong nursing home sẽ được chích booster shot đầu tiên. Sau khi đó thì những người lớn tuổi cũng được chích thuốc ngừa. Rồi kế đó nữa là tất cả chúng ta sẽ được chích thuốc ngừa. Tôi nghĩ rất là tốt nếu mọi người nào mà chích thuốc nào thì nên chích thuốc ngừa đó. Với tỷ nhi chích thuốc ngừa với Pfizer thì mình nên chích cái booster shot của Pfizer. Giống như Moderna cũng vậy. Nói về cái chuyện chích kháng thể booster shot thì đây là họ coi những cái học hỏi từ bên Israel. Những người mà 60 tuổi trở lên đã chích thuốc ngừa của Pfizer. Những người 60 tuổi trở lên dễ bị nhiễm 54% từ hồi lúc mà chích vào mùa đông và cho tới mùa xuân. Trong bác sĩ nói lúc đó chúng tôi đưa ra chuyện chích thuốc ngừa trong lúc khẩn cấp. In terms of durability and length of protection, doing spacing vaccines 3 to 4 weeks apart. Chích cách nhau vài tuần. Will often not be adequate for long-term durability and hence the need for the boost. Có lẽ là không giúp đỡ nhiều cho lắm, cho nên ngay bây giờ phải cần cái booster shot. Những nhà thương, số người nhập viện càng ngày càng đầy. Đa số là những người chưa có chích thuốc ngừa của COVID-19. Đây là ở bên Baton Rouge, Louisiana. Ở bên đây chỉ có một cái ICU thôi. Và sau khi đó thì họ đã mở thêm 8 cái nữa. Chỉ cho những người bị nhiễm COVID-19. Theo ông này, ông nói, tôi rất là lo về chết và để cô ta một mình. Ông Jeffrey Oaks và vợ của ông ta tên là Carrie. Hai người nằm trong nhà thương bị nhiễm COVID-19 chung với nhau. Lần này là lần thứ hai hai người bị nhiễm COVID-19. Và họ tưởng đâu họ có cái kháng thể trong người của họ rồi, tại vì lúc trước họ đã bị một lần rồi. Và họ đợi không có chịu chích thuốc ngừa của COVID-19. Theo cô này, cô nói COVID-19 biến thể Delta đây là rất là xấu. Và người nào mà muốn đợi không có chịu chích thuốc ngừa, đợi cho nó qua cái cơn này đó, cái đó là sai. Đây là người bác sĩ Chris Thomas. Pandemic of a Delta virus that's ravaging our community, and we have a pandemic of misinformation. Và theo ông bác sĩ Christopher nói, hiện tại thì chúng ta có hai cái đại dịch. Một cái đại dịch là COVID-19 biến thể Delta. Cái đại dịch thứ nhì đó là nhiều người không có biết những cái tin tức rõ ràng và hiểu sai về cái COVID lần này. I'm just frustrated that we've gotten to the point where we allow misinformation to equal medical science. Và theo tôi thấy rất là khó chịu là tại vì những cái tin tức mà nói ra không có sự thật thì nó giống như những cái chuyện đang xảy ra ngay bây giờ thì nó không có đúng.
health officials are expected to announce as early as tomorrow that they will now recommend all Americans get a COVID booster shot. Và ngày hôm nay thì chúng ta biết được có lẽ là vài ngày kế tiếp nữa thôi thì chính phủ sẽ đưa ra về cái chuyện booster shot cho tất cả mọi người. Third vaccine dose 8 months after you were fully vaccinated. Đây là cái chích thuốc ngừa thứ 3 sau khi chích thuốc ngừa 2 cái kia trong 8 tháng thì tới ngày hôm nay phải cần chích cái thứ 3 này. An announcement from the Biden administration could come tomorrow and would affect those who got the Pfizer or Moderna vaccines. Và đây là ảnh hưởng tới những người chích thuốc ngừa của hãng Pfizer hay Moderna. This as Israeli scientists released new data finding Pfizer's vaccine was less effective at preventing severe COVID symptoms among. Và trong lúc này thì theo nghiên cứu cũng biết được là thuốc ngừa của Pfizer nó không có giúp đỡ nhiều cho lắm về COVID-19 biến thể Delta ngay bây giờ. Those 65 and older who were fully vaccinated back in January. Đó là những người mà 65 tuổi trở lên đã chích thuốc ngừa vào tháng 1 năm nay. The NIH director today. Vaccine protection does gradually wane over time. Đây là ông bác sĩ Francis. Ông nói cho chúng ta biết về cái chuyện chích thuốc ngừa thì một thời gian sẽ giảm xuống rất là nhiều. Israeli data, the people who got immunized in January Những cái người mà đã chích thuốc ngừa vào lúc đầu tháng 1 are the ones that are now having more breakthrough cases. là những người bị đột phá COVID-19 biến thể Delta. That's the same thing we're starting to see in the US data. David. Đó là những gì chúng ta sẽ thấy ở trên Hoa Kỳ nói về những cái data họ báo cho biết về COVID-19. Pressing Dr. Fauci last week on what the Israelis are seeing in their data and why they're ahead of us in recommending a third shot. Đây cũng của đài hỏi ông Dr. Fauci hồi tuần rồi, hỏi về ở bên Israel họ biết như thế nào mà họ hồi tuần rồi họ đã chích cái booster shot thứ 3 bên đó rồi. It would seem the Israelis, though, are ahead of us on this. Just today, approving booster shots for 50 and older starting next week. Có phải những người ở bên Israel đang đi trước chúng ta hay không, ông Dr. Fauci? Approving booster shots for 50 and older starting next. Và những người chích booster shot trên 50 tuổi thì qua tuần sau đã chích. Rồi sau khi đó, những người dưới 40 tuổi cũng chích. Họ thấy những gì mà chúng ta không nhìn thấy mà họ cho chích booster shot sớm vậy, ông Dr. Fauci. Đây là ông Dr. Fauci trả lời. Những gì mà họ thấy trong cái cộng đồng của họ và họ thấy một thời gian thuốc ngừa không có giúp đỡ cho lắm. Và họ thấy chích thuốc ngừa rồi thì nó giúp đỡ rất là nhiều ở bên đó. Sau khi đó thì một cái rớt rất là thấp. What holds up well, which is good news, is that they still get good protection against severe disease leading. Chuyện tin tốt đó là những người chích thuốc ngừa rồi cũng được giúp đỡ cho về cái COVID-19 biến thể và làm cho nó giảm về số người bị nhiễm bệnh và số người chết. Và cái bảo vệ cho cái COVID mà nó giống như vậy. Những cái bảo vệ hồi sớm và không còn bảo vệ được nhiều nữa. Cho nên ngay bây giờ ở trên Hoa Kỳ chúng ta sẽ có cái chích thuốc ngừa thứ 3 booster shot cho tất cả mọi người. Và booster shot có thể có trong vòng tháng kế tiếp. Tùy theo FDA đưa ra cho như thế nào. Đây là ông Dr. John, ông nói cái cách như vậy những người mà chích thuốc ngừa hồi lúc từ đầu. Đó là những người sẽ được chích cái booster đầu tiên nhất. Healthcare worker, residents of nursing homes, trong nursing home. And then eventually the gradual expansion to the rest of the population. Sau khi đó thì cho chung hết tất cả chúng ta.
comes as the Delta variant tears across much of the U.S. Trong lúc này, COVID-19 biến thể Delta đang xé nhiều tiểu bang ở trên Hoa Kỳ, gây nhiễm rất là nặng. In Texas, statewide hospital ICU capacity now Ở bên Texas, trong ICU hiện tại ngay bây giờ, reaching more than 90%. 90% số người nhiễm bệnh nằm trong đó. Governor Greg Abbott, who has resisted mask mandates there, Ông thống đốc của Texas đưa ra cái lệnh là cấm đeo khẩu trang. now testing positive for COVID-19, Ông ta ngay bây giờ test đã bị nhiễm COVID-19 rồi. despite being vaccinated. Cho dù ông đã chích thuốc ngừa rồi, cũng bị nhiễm COVID-19 biến thể Delta đột phá. He says he is asymptomatic so far. This afternoon, Và ông ta nói hiện tại ngay bây giờ là ông ta đang bị nhiễm. the federal government confirming it will extend its mask mandate for travelers on planes. Và trong lúc này, chính phủ của Hoa Kỳ nói cho biết là sẽ kêu mọi người nào mà đi trên máy bay, đi trên xe điện, đi những cái chỗ public thì cần phải đeo khẩu trang cho tới tháng 1 sắp tới đây.